mình muốn tạo ra một cái sản phẩm phù hợp với lại các bạn sinh viên, vừa thời trang, vừa có tính bền vững, chất lượng mà giá cả phù hợp phải chăng nữa. Cái khó khăn lớn nhất lúc đó là cái nguồn nguyên vật liệu. Mình phải đi tìm kiếm cái nguồn nguyên vật liệu làm sao để nó đạt cái chất lượng mà mình mong muốn. Thế giới mỗi ngày đều thay đổi nên là bắt buộc là mình phải luôn học hỏi và thay đổi bản thân mỗi ngày. Và nhớ một điều rằng là kinh doanh không chỉ là kiếm tiền mà còn sản phẩm của bạn mang lại cái giá trị gì cho khách hàng. Giá trị mình muốn nói ở đây là cả về tinh thần lẫn lý tính. Thì trước đó Sài Gòn Swagger đã bắt đầu cái kênh TikTok và thất bại rất là nhiều lần. Mình thử nghiệm rất là nhiều lần, có cả thuê ngoài và có cả đội ngũ tự làm in-house nhưng mà không có thành công. Và nếu như dám nghĩ thì các bạn hãy cứ dám làm, dám nghĩ, dám làm và dám thử thôi. Đừng có sợ là mình làm có được hay không hay là có thất bại hay không. Bởi vì mình cứ làm đi rồi sẽ có kết quả, mình đi rồi sẽ đến. Chào mừng các bạn đã đến với 30 and Beyond, tuổi 30 và hơn thế nữa, nơi chúng ta sẽ cùng ngồi lại và lắng nghe những câu chuyện truyền cảm hứng đến từ những cựu học sinh, sinh viên tiêu biểu nhân dịp Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tròn 30 năm hình thành và phát triển. Mình là Châu Anh và ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với một tập vô cùng đặc biệt khi có đến hai khách mời, đó là Phương Uyên và Thu Hà, đồng sáng lập của Sài Gòn Swagger và cũng là cựu sinh viên của trường Đại học Kinh tế Luật Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Lời đầu tiên thì mình chào Châu Anh và chào các khán thính giả của chương trình 30 and Beyond. Hà và Uyên rất là vinh dự khi nhận được lời mời của chương trình và tham gia buổi podcast ngày hôm nay. Đầu tiên là xin chào Châu Anh và chào khán thính giả của chương trình 30 and Beyond. Phương Uyên, Thu Hà, hai cựu sinh viên trường Đại học Kinh tế Luật Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã cùng nhau xây dựng thương hiệu Sài Gòn Swagger từ khi còn ngồi trên giảng đường. Với đam mê thời trang và sự nhạy bén với thị trường, hai cô gái quyết tâm tạo ra những chiếc ba lô 100% made in Việt Nam với chất lượng và kiểu dáng vượt trội. Bằng phong cách trẻ trung, cá tính, Sài Gòn Swagger đã chinh phục được người trẻ trong nước lẫn quốc tế. Thương hiệu cũng đã để lại những dấu ấn trên các trang mạng xã hội với hàng loạt clip triệu views. Hành trình hơn 10 năm phát triển Sài Gòn Swagger của Phương Uyên và Thu Hà chắc chắn sẽ là nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho bất kỳ ai đang ấp ủ giấc mơ khởi nghiệp. Khi còn là những bạn trẻ 18 tuổi, vậy thì điều gì đã thôi thúc và khiến cho Thu Hà và Phương Uyên chọn trở thành sinh viên của trường Đại học Kinh tế Luật và chuyên ngành Kinh tế và Quản lý công? Thì để mà kể về cái cơ duyên mà đi học ở trường Đại học Kinh tế Luật thì nó cũng rất là hay ho. Cái điều này có lẽ là mình chưa có chia sẻ ra. Thì trước đó là mình học Đại học Học Tự nhiên, cũng về thuộc khối Đại học Quốc gia, ngành vật lý, là do lúc học cấp 3 mình rất là thích học môn vật lý và đi thi cũng là về chuyên vật lý luôn, để nghĩ là sau này ra mình sẽ làm cái ngành gì đó liên quan đến cái đam mê của mình. Nhưng mà khi thực tế, khi vào trường để đi học rồi tiếp xúc và va chạm thì mình cảm thấy là cái ngành nghề này của mình sẽ rất là khó để sau này mình tìm được một cái công việc mà như mình mong muốn. Cho nên là lúc đó mình cũng rất là đắn đo, không biết là mình có nên thi lại một cái trường đại học khác hay không, hay là học một năm rồi mình cứ vẫn tiếp tục học thôi. Và lúc đó lấy hết can đảm là các bạn thì đi học, đi thi cuối khóa, còn mình thì sẽ tự ôn thi lại đại học và chọn cái trường Đại học Kinh tế, Đại học Kinh tế Luật của Đại học Quốc gia để phát triển cái ước mơ để thay đổi cái ước mơ của mình là kinh doanh. Còn đối với Uyên thì lúc đó là mình đậu hai trường đại học, một trường là ngân hàng với lại một trường là kinh tế luật. Thì cái ngành ngân hàng là lúc đó mình thi thêm hai trường thôi, nhưng mà thật ra là vẫn yêu thích làm kinh doanh nên là cuối cùng là vẫn chọn học kinh tế luật. Với lại một phần là biết là kinh tế luật sẽ ở trong khối đại học quốc gia có rất là nhiều trường và ở lại ký túc xá, nên là mình nghĩ là nó sẽ là một cái môi trường giúp cho mình phát triển được nhiều và học hỏi được nhiều thứ hơn. Phương Uyên cũng vừa mới chia sẻ về câu chuyện rằng là ở trường Đại học Kinh tế Luật Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh thì mình cũng có được những cái môi trường để có thể học tập và rèn luyện cũng như là phát triển bản thân. Vậy thì Uyên có thể chia sẻ thêm về câu chuyện phát triển bản thân của mình trong môi trường học tại trường Đại học Kinh tế Luật được hay không? Về việc là mình đã tham gia các hoạt động ngoại khóa như thế nào, hay là tham gia các câu lạc bộ đội nhóm ra làm sao? Cái thời điểm đó khi mà được tiếp xúc với lại rất là nhiều các bạn ở trong khối đại học quốc gia, các bạn học rất là nhiều chuyên ngành khác nhau và tiếp xúc được những cái văn hóa đa dạng ở các tỉnh thành,
thì mình cũng học hỏi được rất là nhiều từ các bạn. Và cái môi trường ở ký túc xá là hàng tối đều giao lưu với nhau ở phía dưới, thì cũng rất là giúp cho bản thân mình cũng hoạt động năng nổ hơn và vui vẻ hơn, để mà mình có thể lấy lại được cái năng lượng sau mà một ngày làm việc và học tập nhiều. Với mình thì thời sinh viên trôi qua cũng rất là sôi nổi giống như Uyên. Vừa tham gia các hoạt động ngoại khóa, vừa làm cho trung tâm quan hệ doanh nghiệp và hỗ trợ sinh viên, rất là cố gắng trong các hoạt động, luôn luôn là cái người gọi là xung phong lên để hoạt động năng nổ nhất, để mang về cho mình những cái kinh nghiệm. Vì lúc đó cũng may mắn là có cơ hội tiếp xúc với doanh nghiệp từ sớm, tổ chức những cái chương trình mà cũng quy mô cũng khá là lớn, nên là mình cũng có được rất là nhiều cái kinh nghiệm. Châu Anh được biết rằng là Phương Uyên và Thu Hà đã bắt đầu với những cái ý tưởng ban đầu với Sài Gòn Swagger ngay từ khi đang còn ngồi trên ghế nhà trường. Vậy thì không biết rằng là cái động lực nào để cho thôi thúc mình đến với cái thương hiệu Sài Gòn Swagger và theo đuổi nó trong một cái thời gian đến nay cũng đã chắc là khoảng 10 năm rồi, đúng không ạ? Lúc trước là tụi mình cũng yêu thích thời trang, thích phối đồ, nên là không chỉ là mình chỉ chọn lựa về cái quần áo mình mặc thôi, mà mình cũng sẽ lựa chọn những cái phụ kiện mà phù hợp với lại cái outfit mà mình mặc. Thì là lúc thời điểm đó mình cũng sẽ tìm một cái ba lô, khi mà đang đi học sinh viên á, mình tìm một cái ba lô vừa đẹp, vừa thời trang, với lại có tính ứng dụng cao, mà giá cả phù hợp với lại sinh viên nữa. Thì thời bấy giờ không có nhãn hàng ở Việt Nam, nên là chỉ có các thương hiệu ở nước ngoài là thời trang, nhưng mà giá sẽ cao để mà các bạn sinh viên để tiếp cận tới. Nên là cũng thôi thúc mình muốn tạo ra một cái sản phẩm phù hợp với lại các bạn sinh viên, vừa thời trang, vừa có tính bền vững, chất lượng, mà giá cả phù hợp phải chăng nữa. Châu Anh rất là tò mò không biết rằng là ý tưởng để mình xây dựng một cái thương hiệu thì nó đến từ Phương Uyên hay là Thu Hà, hay là cả hai bạn có cùng gọi là thảo luận với nhau sau đó để mình đưa ra một cái ý tưởng là mình sẽ khởi nghiệp hay không? Cái ý tưởng đầu tiên để làm ra một cái ba lô để đáp ứng cái nhu cầu của khách hàng, vừa đẹp, vừa tiện dụng, vừa giá cả phải chăng, là Phương Uyên bắt đầu trước. Uyên cùng với một chị thợ may là làm ra những cái sản phẩm đó để tiêu thụ trước ở trên mạng xã hội. Thì lúc đó đi học có gặp Hà để chơi cùng đó, thì cảm thấy là hợp gu. Uyên có trao đổi về cái thị trường để mà tiêu thụ cái sản phẩm như thế nào á, thì thời bây giờ là Hà cũng rất là đam mê kinh doanh, và lúc đó thì rất là thích những cái sản phẩm thời trang nè, và thường xuyên học hỏi trau dồi thẩm mỹ thông qua cái ứng dụng Instagram á, và lúc đó các bạn còn ít sử dụng. Thì lúc đó là Hà đã rất thích xem những cái xu hướng thời trang ở trên đó, và tiếp cận đến những cái hội chợ ở trong trung tâm thành phố cuối tuần á, rất là nhiều thông qua Instagram. Thì lúc đó mới cảm thấy là bây giờ mình phải đến tham gia những cái hội chợ đó, thử xem sao, xem là khách hàng có tiếp nhận cái sản phẩm đó của mình hay không. Và lúc đó thì hai bạn bắt đầu kết hợp để đi rong ruổi các cái hội chợ cuối tuần đó, để thử xem là cái sản phẩm của mình có đáp ứng được nhu cầu của khách hàng có tiếp nhận cái sản phẩm đó của mình hay không. Thì rất là may mắn là khách hàng rất là yêu thích, và ngay từ phiên hội chợ đầu tiên là mình đã bán được rất là nhiều sản phẩm. Cho anh được biết rằng là thương hiệu Sài Gòn Swagger có một điều rất là đặc biệt, đó là 100% của mình là Made in Việt Nam. Vậy thì cái thời điểm ban đầu lúc mà bắt đầu với thương hiệu thì hai bạn có gặp khó khăn gì hay không? Và lúc đó thì mình điều gì đã là động lực cho mình để vượt qua những cái khó khăn đó và quyết định gọi là theo đuổi và đeo bám cái ý tưởng đó cho đến tận ngày hôm nay? Thì lúc đó mình may mắn là tham gia thị trường vào lúc thời điểm đó thì không có một cái nhãn hàng Việt Nam nào đang làm về cái dòng sản phẩm đó cả, nên là cái việc để tiếp cận thị trường cũng khá là nhanh chóng và dễ dàng để khách hàng yêu thích cái sản phẩm của mình. Cái khó khăn lớn nhất lúc đó là cái nguồn nguyên vật liệu. Mình phải đi tìm kiếm cái nguồn nguyên vật liệu làm sao để nó đạt cái chất lượng mà mình mong muốn, rồi test, kiểm tra xem là qua cái thời gian như vậy thì sản phẩm có bị làm sao hay không. Và cái khó khăn tiếp theo đó là cái thiết kế, có nghĩa là cái ý tưởng của mình để hình thành một cái sản phẩm thực tế mà không qua trường lớp về thiết kế. Hà với Uyên không có học về thiết kế, nhưng mà có ý tưởng thì để hiện thực hóa cái ý tưởng đó thì cái người thợ may phải hiểu được cái ý của mình lên rọc, rồi
phát triển thành một cái mẫu, rồi về kích thước, về size, về thử nghiệm rất là nhiều. Có thể hình dung rằng là cái quá trình ban đầu của mình phải học từ những cái chi tiết rất là nhỏ, từ những cái quy trình rất là nhỏ trong cái khâu sản xuất cho đến việc là đưa sản phẩm đến với thị trường. Châu Anh cũng rất là thắc mắc, vậy là mình bắt đầu khi mà mình còn đang là sinh viên, vậy thì cái quá trình mà mình bắt đầu vào cái thời điểm như vậy á, thì nó có ảnh hưởng gì tới việc học của mình hay không, và cái làm sao để mà mình có thể cân bằng được một cái lịch trình vừa đảm bảo việc học ở trường, rồi vừa có thể gọi là nuôi dưỡng cũng như là phát triển cái thương hiệu, những là cái đam mê của mình. Thì thời điểm mà là sinh viên thì cũng vừa đi học, vừa làm, rồi vừa tham gia các học ngoại khóa, thì rất là năng nổ. Cái quãng mà thời gian là sinh viên thì là mình thấy là cái thời gian mà mình có nhiều nhất để mà mình học hỏi và trau dồi những cái kiến thức học tập. Đồng thời là để mà vừa học vừa làm thì mình cũng sẽ sắp xếp được thời gian hiệu quả bằng cách là mình sẽ đặt ra mục tiêu cụ thể và các hướng đi như thế nào và mình hành động theo cái điều đó. Vậy thì không biết rằng là một ngày làm việc điển hình của mình khi mà vẫn đang còn là sinh viên thì trông nó sẽ như thế nào ha? Một ngày thời điểm đó là sáng là mình sẽ đi học, rồi trưa là sẽ đi ship hàng cho khách. Thời điểm đó là sẽ tự trả lời tin nhắn, những cái tin nhắn đầu tiên chốt đơn luôn. Xong rồi ship hàng, bởi vì thời điểm đó là chưa có những cái đơn vị vận chuyển như hiện tại, mà là mình đi học ở ngoài Thủ Đức lận, nên là sẽ tự vận chuyển đến tay khách hàng luôn. Xong rồi sau đó về buổi chiều là sẽ bắt đầu làm, nếu mà có tiết thì sẽ học tiếp, còn nếu mà không thì sẽ hoạt động những cái ngoại khóa thêm. Là những người bạn với nhau và sau đó thì cùng đồng hành để phát triển thương hiệu Sài Gòn Swagger cho đến ngày hôm nay. Thì không biết là trong quá trình mà mình hợp tác cùng với nhau thì Phương Uyên và Thu Hà đã có những cái bất đồng hay là những cái mâu thuẫn nào trong quá trình làm việc cùng với nhau hay không? Và có lúc nào mà mình cảm thấy rằng là mình sợ đánh mất cái tình bạn này hay không? Thì trong quá trình làm việc cùng với nhau, dĩ nhiên là sẽ không thể thiếu những cái lúc mà mình bất đồng quan điểm và xảy ra những cái mâu thuẫn. Thì lúc đó Hà với Uyên sẽ dựa trên cái lợi ích duy nhất, đó là lợi ích của công ty và lợi ích của thương hiệu để ra quyết định. Thì chỉ cần mình đi theo follow một cái mục tiêu rằng là ra quyết định dựa trên lợi ích của công ty, thì lúc đó là sẽ đưa ra được những cái quyết định đúng và giải quyết được những cái mâu thuẫn đó. Trong quá trình mình vận hành thương hiệu thì đồng thời mình cũng đang là sinh viên, và cũng có những cái giai đoạn nó sẽ rất là áp lực, vừa chạy khóa luận rồi vừa phát triển thương hiệu, và cũng gọi là tìm những cái phương án để cho thương hiệu có thể phát triển tốt trong cái giai đoạn đầu tiên lúc đó. Vậy thì không biết là bằng cách nào mà mình có thể vượt qua được những cái áp lực của những ngày đầu, và Phương Uyên và Thu Hà đã đồng hành cùng với nhau, chia sẻ cùng với nhau như thế nào trong những ngày đầu đó? Cái thời điểm đó mà vừa đi học vừa làm thì chắc chắn là cái việc học nó sẽ cũng ảnh hưởng rất là nhiều, nhưng mà nhờ vào cái yếu tố là kiên trì, kiên định, nên là đã quyết định là làm những cái việc gì mình sẽ, mặc dù là có khó khăn nhưng mà mình sẽ không bỏ cuộc. Nó quyết định sự thành công là ở cái tính kiên trì, và song song đó là cái ý thức mà luôn học hỏi không ngừng. Thì thế giới mỗi ngày đều thay đổi, nên là bắt buộc là mình phải luôn học hỏi và thay đổi bản thân mỗi ngày. Thì vì cái việc kinh doanh đó, nó cũng ảnh hưởng rất là nhiều tới việc học tập. Bên cạnh đó là cái khó khăn mà về nguyên vật liệu nè, về hàng hóa, rồi có những lúc mâu thuẫn cũng rất là căng thẳng, không biết là mình nên làm như thế nào để đúng. Thì cũng có những lúc mình nghĩ là mình sẽ bỏ cuộc, nhưng mà cũng như Uyên nói là cái gọi là cái ý thức luôn luôn cầu tiến, cầu thị là mình phải làm cho bằng được, mình phải kiên trì làm cho bằng được, thì cũng đã giúp mình là vượt qua những cái khó khăn lúc đó. Và cũng nhân dịp là chúng ta đang nhắc về thời sinh viên thì Châu Anh cũng xin tiết lộ rằng là mỗi một số của 30 and Beyond thì ekip sẽ có chuẩn bị một số những cái blind box chứa những cái thông điệp để cho khách mời và diễn giả có thể chia sẻ. Và ngày hôm nay thì chúng ta có 2 khách mời nhưng mà chúng ta có một blind box, và chắc là sẽ nhờ ekip cùng mang hộp blind box mà chứa thông điệp của khách mời ngày hôm nay. Ở đây thì chúng ta có một thùng blind box
Chắc là big size ha. Không biết là hai bạn có đoán xem vậy là trong cái flybox này chúng ta sẽ có gì không? Châu Anh nói là gợi nhớ về thời sinh viên. Có khi nào là đề cương không ta? Biết đâu, cũng có thể. Vậy thì chắc là mình xin phép là sẽ mời hai bạn cùng unbox hộp flybox này để xem coi là thông điệp của ekip đã chuẩn bị cho chúng ta là gì ha. Ok, mình xin phép nha. Ba lô. Ba lô làm cho trường của mình. Thì sản phẩm này đã có gọi là ra mắt vào khoảng tháng 8 năm nay, đúng không? Thì không biết rằng là khi mà mình gọi là nhìn thấy cái sản phẩm này thì gợi nhắc đến cho mình điều gì đầu tiên ha? Đây là một cái sản phẩm mà Sài Gòn Swagger vừa mới kết hợp với trường đại học của mình. Cái lúc mà mình nhận được cái lời mời mà thiết kế cái sản phẩm này á, thì mình cảm thấy rất là lo lắng, bởi vì đại diện của trường á, là anh Long có chia sẻ rằng là muốn làm ra một cái ba lô mà các bạn sinh viên phải vừa cảm thấy rất là yêu thích, vừa cảm thấy có nghĩa là tự hào khi mà sử dụng cái sản phẩm ba lô của trường. Vì không biết là các bạn có bao giờ như vậy chưa, thì các bạn sinh viên hay cảm thấy là ba lô của trường chưa có được đáp ứng được cái thẩm mỹ của các bạn, và khi đi chơi hay là đi đâu đó thì các bạn cảm thấy là nó chưa phù hợp. Thì lúc đó mình nhận được một cái yêu cầu là phải thiết kế ra một cái ba lô mà nó vừa đẹp, nó vừa nhiều công năng, và nó vừa cảm thấy làm sao để cho sinh viên trường phải cảm thấy là rất là tự hào khi mà đeo cái ba lô đó. Thì cái lời yêu cầu này nó cũng rất là khó nha, vì ba lô trường thường là phải giữ nguyên được cái bản sắc của trường đại học. Thì lúc đó là mình có hỏi rằng là có được phép là sẽ phá cách hay là làm một cái thiết kế mới hay không. Thì thầy có chia sẻ là cứ làm thôi, làm sao mà sinh viên cảm thấy là yêu thích là được, nên là mấy cái logo này mới ra đời. Lúc nãy thì Thu Hà có nhắc đến một ý, đó là bản sắc. Vậy thì không biết rằng là cái quá trình mình học tập tại trường Đại học Kinh tế Luật nó đã giúp cho việc định hình nên con người của mình ngày hôm nay như thế nào ha? Trong suốt cái khoảng thời gian mà học tại trường đó, thì chị rất là biết ơn cái khoảng thời gian đó, vì mình đã học được rất là nhiều điều về tư duy logic nè, hệ thống nè, rồi hiểu được cách vận hành của thị trường, hành vi tiêu dùng của khách hàng, rồi cách phân tích và ra quyết định. Thì trong cái quá trình mà mình học á, những cái bài tập nhóm, những cái bài thuyết trình hoặc là thực hành á, giúp cho mình rèn luyện được cái kỹ năng giao tiếp, đàm phán và làm việc nhóm. Thì những cái kỹ năng này đó, nó là một trong những cái kỹ năng rất là quan trọng trong cái môi trường kinh doanh. Vậy cho anh hình dung rằng là những cái kiến thức trong cái ngành học của mình trong quá trình học đại học cũng đã hỗ trợ cho mình rất là nhiều trong quá trình kinh doanh cũng như là phát triển thương hiệu Sài Gòn Swagger. Vậy thì không biết rằng là khi mà mình đang vận hành cái thương hiệu của mình trong lúc mình đang còn là sinh viên cho đến sau này mình tốt nghiệp, thì hai cái giai đoạn đó nó có khác nhau gì không ha? Thì cái sự khác biệt giữa cái việc kinh doanh khi mình còn là sinh viên hay là khi mình đã tốt nghiệp á, nó rất là khác nhau. Nó khác nhau về cái nguồn lực, về mục tiêu, về cái áp lực và cái tư duy phát triển. Kinh doanh khi còn là sinh viên á, thì mình có thể thiếu cái nguồn vốn này, thiếu cái kiến thức thực tiễn, rồi nguồn lực về mối quan hệ, rất là nhiều thứ. Nhưng mà có một cái điều lợi thế, đó là cái áp lực không lớn, giúp cho mình có lợi thế về cái sự linh hoạt, sự sáng tạo, cái tư duy dám thử, dám làm. Bởi vì cái lúc đó rủi ro không cao. Nếu như có kinh doanh mà thất bại á, thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng lớn tới cuộc sống của mình. Còn khi mà mình đã ra trường rồi, mình kinh doanh á, thì mình sẽ có nhiều cái kiến thức hơn thông qua thực tế, thông qua các công việc mình đã trải qua. Thì lúc này á, bạn cũng dễ tiếp cận hơn với các nguồn lực với đối tác và cái nguồn vốn dễ tiếp cận hơn. Nhưng mà bên cạnh đó thì mình cũng sẽ có rất là nhiều cái áp lực về tài chính, áp lực về trách nhiệm đối với công ty, với nhân viên hoặc là với đối tác. Thì lúc này á, những cái áp lực đó có thể làm cho mình giảm thiểu bớt cái sự sáng tạo hoặc là cái sự mà dám nghĩ, dám làm. Tại vì lúc đó trách nhiệm của mình rất là cao, mình sợ mình làm thì sẽ không được, hoặc là mình làm sẽ thất bại. Hiện nay thì lĩnh vực thời trang cũng là một lĩnh vực mà thị trường rất là sôi động cũng như là cạnh tranh rất là khốc liệt. Vậy thì hiện nay Sài Gòn Swagger đang định vị mình như thế nào trên thị trường thời trang hướng đến các bạn trẻ? Sài Gòn Swagger là một thương hiệu thời trang hành lý phụ kiện cá tính,
sáng tạo và cái tinh thần thể hiện cái sự hiện đại và năng động của giới trẻ. Ngoài cái tiêu chí về thiết kế thời trang ra thì cái sản phẩm với cái chất lượng bền vững cũng được đặt lên là cái tiêu chí rất là quan trọng. Nên là mình nghĩ đó là một cái điểm khác biệt lớn của Sài Gòn Swagger mà khách hàng sẽ lựa chọn. Vậy thì chân dung khách hàng của Sài Gòn Swagger hiện nay đang là đối tượng như thế nào? Chân dung khách hàng của Sài Gòn Swagger là các bạn trẻ, cá tính, yêu thích thời trang, có phong cách năng động, sáng tạo, tự do, có nhu cầu về sản phẩm với tiêu chí là công năng đa dạng, với giá thành là phù hợp, chất lượng, bền vững. Bám sát vào cái tiêu chí đó thì Sài Gòn Swagger sẽ thiết kế để mà đáp ứng được thị hiếu của khách hàng. Vậy thì mình là một người cũng rất là trẻ, cũng rất là cá tính. Vậy thì điều này nó vừa là một cái thuận lợi cho mình trong khi khởi nghiệp và phát triển thương hiệu Sài Gòn Swagger. Vậy thì cho anh không biết rằng là nếu như mình cũng trẻ như vậy, hay là các bạn trẻ hiện nay khi mà mong muốn khởi nghiệp trong lĩnh vực thời trang thì các bạn có thể sẽ gặp những khó khăn nào và mình sẽ làm thế nào để có thể vượt qua được những khó khăn đó hay không? Những cái thách thức đối với các bạn trẻ mà bây giờ muốn khởi nghiệp á, thì Hà nghĩ là cái thách thức đầu tiên đó là thị trường cạnh tranh rất là khốc liệt. Các nhãn hàng lớn nhỏ từ quốc tế cho tới trong nước, có rất là nhiều cái nhãn hàng để mình phải cạnh tranh và cái giá cả nó cũng rất là sát với nhau. Thì cái việc mà tạo ra một cái thương hiệu riêng và cái chỗ đứng dành cho cái thương hiệu của mình nó cũng không phải là điều dễ dàng. Cái thách thức thứ hai đó là mình phải đối mặt với lại cái áp lực sáng tạo, duy trì sự sáng tạo. Cái ngành thời trang là cái ngành yêu cầu mình phải liên tục đổi mới, liên tục sáng tạo, nên là cái áp lực để duy trì được cái năng lượng mà mình sẽ bắt kịp xu hướng để thiết kế cho khách hàng đó, nó cũng là một cái thách thức rất là lớn. Tiếp theo đó là các bạn phải đối mặt với lại quản lý rủi ro và đối mặt với thất bại. Cái việc mà sản phẩm không được khách hàng đón nhận, hay là tồn kho lớn, hoặc là doanh thu không ổn định sẽ là những cái việc mà rất dễ gặp phải. Và để vượt qua những cái khó khăn, những cái thách thức này á, thì Hà có một cái tip, đó là mình hãy nghĩ lại, nhớ lại vì sao mình bắt đầu, tự hỏi mình tại sao mình lại bắt đầu cái công việc này. Và những cái mục tiêu lớn giống như là xây dựng thương hiệu của riêng mình, hoặc là mang đến giá trị cho cộng đồng á, nó có thể giúp bạn vượt qua cái khó khăn trước mắt. Và một cái việc mà Hà rất hay làm để vượt qua những cái khó khăn hàng ngày mà mình gặp phải mà không bỏ cuộc á, là mình chia nhỏ cái mục tiêu ra. Khoan hãy nghĩ đến những cái điều lớn lao, mà hãy chia nhỏ những cái mục tiêu ra để mình cảm thấy là mình dễ dàng tiến tới hơn. Thì lúc đó nó sẽ, những cái cảm giác mà chán nản đó, nó có thể vượt qua được. Vậy thì không biết là trong cái quá trình 10 năm xây dựng và phát triển thương hiệu thì đã có lúc nào mình cảm thấy rất là khó khăn và làm thế nào để mình vượt qua nó hay không? Và đồng thời thì Sài Gòn Swagger cũng đặt sáng tạo là một trong những cái yếu tố cốt lõi của thương hiệu. Vậy thì làm thế nào để mà mình có thể luôn trở nên khác biệt trong cái thị trường rất là cạnh tranh như hiện nay? Để mà tạo sự khác biệt thì mình nghĩ là mỗi sản phẩm, mỗi bộ sưu tập ra đều có một cái câu chuyện ý nghĩa riêng, một cái thông điệp mà muốn truyền tải đến khách hàng sở hữu cái sản phẩm đó. Và những cái thiết kế đòi hỏi là sẽ có cái sự sáng tạo, cái sự mới mẻ. Đội ngũ của Sài Gòn Swagger cũng đa số là các bạn trẻ, năng động và yêu thích sự sáng tạo. Các bạn sẽ luôn bắt kịp những cái xu hướng và học hỏi, phát triển những cái kiến thức, bởi vì là cái sự thay đổi nó liên tục mỗi ngày. Để thiết kế ra những cái sản phẩm mà phù hợp với thị hiếu của giới trẻ thì nó là cái sự kết hợp giữa cái văn hóa của Việt Nam và những cái nét đẹp ở trên thế giới. Tức là mình sẽ bắt kịp xu hướng trên thế giới, rồi sau đó mình sẽ điều chỉnh thiết kế lại làm sao cho phù hợp với nhu cầu của người trẻ Việt Nam và những cái nhu cầu nhỏ nhặt thiết yếu thường ngày đó, làm nên những cái công năng rất là hay ho và đa dạng của sản phẩm. Thì nó là một cái điểm mạnh của Sài Gòn Swagger. Bên cạnh những sản phẩm và một thương hiệu rất trẻ thì Sài Gòn Swagger còn có một đội ngũ rất là tài năng. Và cho anh được biết là mình có một kênh TikTok cũng rất là viral ở trên mạng, đó là Phòng Này Hề. Vậy thì không biết rằng là bằng cách nào để mình có thể thu hút và giữ chân các bạn trẻ tài năng đó để cùng mình cùng đồng hành để phát triển thương hiệu Sài Gòn Swagger hay không? Thì bắt đầu nào cũng có khó khăn hết. Thì trước đó Sài Gòn Swagger đã bắt đầu cái kênh TikTok và thất bại rất là nhiều lần.
mình thử nghiệm rất là nhiều lần, có cả thuê ngoài và có cả đội ngũ tự làm in-house nhưng mà không có thành công, đều phải bỏ rất là nhiều kênh giống như vậy. Và về sau này thì mới tìm kiếm được cái tài năng, đó là bạn Minh Anh và bạn Quỳnh, để các bạn phát huy cái tài năng đó. Thì nó cũng là một cái quá trình rất là dài để thu hút và giữ chân các nhân tài Gen Z hiện nay. Như ở công ty á, thì Hà nghĩ là do cái tầm nhìn và cái sứ mệnh mà thương hiệu muốn mang lại cho khách hàng là gì. Các bạn được truyền động lực, truyền cảm hứng từ những cái việc mà thương hiệu đã làm, và các bạn cảm thấy là khi cống hiến cho thương hiệu và khi đang làm những cái việc này mang lại giá trị cho cộng đồng thì các bạn cảm thấy luôn luôn sẵn sàng làm cái việc này và cảm thấy mình tạo ra những cái giá trị rất là có ích. Đôi lúc thì trong cái quá trình làm việc cũng gặp rất là nhiều cái khó khăn, bởi vì các bạn có lẽ là cái tôi của các bạn cũng hơi cao một chút, cho nên là trong cái quá trình làm việc đó, mình sẽ phải để ý đến tâm tư, tình cảm, nguyện vọng của các bạn, chứ không chỉ là lúc nào cũng công việc không. Thì cái đó là một điều đáng chú ý đối với các bạn Gen Z. Và một cái điểm đặc biệt nữa Hàn nghĩ nó là phải đặt người đúng chỗ. Trước đó thì Sài Gòn Swagger có thử nghiệm rất là nhiều và đã đặt các bạn không đúng vị trí, nên là các bạn không phát huy được cái tài năng của mình. Nên cái việc mà quản lý con người, phát hiện ra tài năng và đặt người đúng chỗ thì rất là quan trọng. Nãy giờ thì chúng ta cũng đã được lắng nghe những chia sẻ đến từ Phương Uyên và Thu Hà về một hành trình rất là rực rỡ từ thời còn là sinh viên cho đến hành trình 10 năm xây dựng và phát triển thương hiệu Sài Gòn Swagger của mình. Vậy thì hiện nay đối với thị trường thời trang của Việt Nam nói chung thì có rất là nhiều những cái thương hiệu từ nước ngoài hay là thương hiệu từ Trung Quốc cũng tham gia vào thị trường, bởi vì một cái thị trường cũng rất là tiềm năng và đầy hứa hẹn. Vậy thì không biết rằng là Sài Gòn Swagger đang có những cái định hướng như thế nào để có thể chuẩn bị cũng như là thích ứng với sự cạnh tranh đến từ bên ngoài này hay không? Thì hiện nay như Châu Anh đã nói là với một cái thị trường rất là khốc liệt thì mình phải đối mặt với một cái vấn đề, đó là các nhãn hàng của Trung Quốc gia nhập vào Việt Nam với một cái giá thành rất là rẻ và một cái chất lượng nó cũng không tốt đi kèm. Cái điều này á, nó vừa có mặt tiêu cực mà nó vừa có mặt tích cực. Tiêu cực đó là họ đã bán với một cái mức giá rất là thấp, nhưng mà cái thị hiếu họ cập nhật thì lại rất là nhanh. Nên là cái điều này đã làm cho cái thị trường của Việt Nam mình bị mất giá đi và gây mất lòng tin đối với khách hàng trong những cái sản phẩm nội địa Việt Nam. Khách hàng luôn đặt ra câu hỏi là tại sao ở Trung Quốc họ có thể làm ra những cái sản phẩm giá rất là rẻ mà lại rất là đẹp, nhưng lại không có chú trọng đến chất lượng. Thì cái điều này có một cái mặt tích cực, đó là thôi thúc những cái nhãn hàng Việt Nam mình phải cải tiến về chất lượng, nâng cao chất lượng nhiều hơn, và về cái thiết kế cũng sẽ phải bắt kịp xu hướng để mà cạnh tranh với lại các nhãn hàng từ Trung Quốc. Để đối mặt với cái khó khăn này từ cái thị trường khốc liệt đó thì Sài Gòn Swagger vẫn giữ vững cái châm ngôn của mình, đó là thiết kế ra những cái sản phẩm với cái chất lượng bền vững. Và cái chế độ bảo hành trọn đời cũng là một cái điểm rất là đặc biệt mà Sài Gòn Swagger muốn khách hàng được trải nghiệm, là sẽ được bảo hành sản phẩm trọn đời để mà khách hàng sử dụng cái sản phẩm đó lâu nhất có thể. Họ có thể có nhiều cái túi nhưng mà nhiều cái túi đó sẽ sử dụng rất là lâu. Về chiến lược truyền thông thì Sài Gòn Swagger cũng khá là đánh mạnh vào từng bộ sưu tập. Mỗi bộ sưu tập ra sản phẩm đều mang một cái giá trị, và bên cạnh đó là cũng có thông điệp và ý nghĩa riêng muốn mang tới cho khách hàng. Bên cạnh những thương hiệu đến từ nước ngoài thì vừa qua chúng ta cũng đón nhận một cái trào lưu của các bạn trẻ đang quan tâm nhiều hơn đến các local brand. Tuy nhiên thì một mặt khác thì vừa qua chúng ta cũng có những local brand đã rút khỏi thị trường. Vậy thì không biết rằng là đối với Sài Gòn Swagger thì các bạn đang làm gì để có thể chuẩn bị cho cái điều này, cũng như là các bạn nghĩ là các thương hiệu Việt Nam trong thời gian sắp tới có cơ hội nào để có thể đứng vững trong thị trường rất là cạnh tranh này hay không? Trào lưu sử dụng đồ local brand hiện nay cho thấy là có sự thay đổi trong nhận thức tiêu dùng của giới trẻ, từ việc tự hào sử dụng sản phẩm Việt cho tới những cái yêu cầu chất lượng về sản phẩm và công năng ngoại hình nhiều hơn. Với cái xu hướng mà phát triển mạnh mẽ của các thương hiệu nội địa và ý thức tiêu dùng thông minh từ giới trẻ thì mình nghĩ là cái trào lưu mà sử dụng đồ local brand sẽ ngày càng phát triển và mạnh mẽ hơn trong thời gian sắp tới.
Sự phát triển của Sài Gòn Swagger cũng đã góp phần vào khẳng định tiềm năng của những thương hiệu Việt Nam xuất phát từ các bạn trẻ Việt Nam hay là những bạn trẻ khởi nghiệp. Vậy thì hiện nay Sài Gòn Swagger đang có những cái dự án hay là đang thực hiện điều gì để thể hiện trách nhiệm của mình đối với cộng đồng hay không? Ví dụ như là về bảo vệ môi trường hay là tạo ra một cái cơ hội để cho các bạn được thể hiện, khẳng định cái dấu ấn cá nhân của mình. Thì các sản phẩm của Sài Gòn Swagger ngay từ ban đầu đã định hình là sẽ tiêu dùng bền vững. Thương hiệu cũng đang rất là cố gắng để đạt được cái tiêu chí tích xanh cho sản phẩm, thì để bảo vệ môi trường và phát triển cái thời trang bền vững. Bên cạnh đó thì thương hiệu cũng tham gia rất là nhiều chương trình thiện nguyện để một phần nào đó có thể truyền tải được cái động lực và cái sự tích cực đến với cái khách hàng của mình, và có những cái điều ý nghĩa làm cho khách hàng cảm thấy được truyền cảm hứng và cảm thấy yêu thích thương hiệu hơn. Và trải qua một cái hành trình rất là nhiều những kỷ niệm và cũng có rất là nhiều thành tựu cho đến ngày hôm nay. Vậy thì khi mà mình có thể gửi đến cho các bạn trẻ khởi nghiệp hoặc là đang mong muốn được khởi nghiệp thì không biết là Phương Uyên và Thu Hà sẽ gửi gắm điều gì đến các bạn ha? Với một cái điều kiện thị trường như hiện nay, sản phẩm sẽ là một cái yếu tố cốt lõi để khách hàng quyết định rằng họ có đến và ở lại với bạn hay không. Thì cái sản phẩm của bạn á, là phải đáp ứng đúng nhu cầu của khách hàng. Hãy xem rằng sản phẩm dịch vụ của mình có đem lại cái nhu cầu, có đáp ứng được nhu cầu hiện tại của thị trường hay không. Và nhớ một điều rằng là kinh doanh không chỉ là kiếm tiền, mà còn sản phẩm của bạn mang lại cái giá trị gì cho khách hàng. Giá trị mình muốn nói ở đây là cả về tinh thần lẫn lý tính. Tiếp theo là chú trọng đến nâng cao chất lượng sản phẩm và cái dịch vụ chăm sóc khách hàng. Đây là hai cái yếu tố quyết định xem là bạn có thành công lâu dài hay không. Kiên trì và bền bỉ cũng là một cái yếu tố giúp bạn có thể vượt qua các khó khăn và đạt được cái mục tiêu mà mình mong muốn. Tiếp theo là hãy nhớ xây dựng một thương hiệu mạnh mẽ, dễ nhớ và đừng bỏ qua cái nền tảng online marketing hiện nay. Cuối cùng là nhớ mở rộng mối quan hệ, luôn ý thức học hỏi, phát triển để ngày càng tiến bộ, và sẵn sàng tâm lý là luôn thay đổi khi cần thiết. Là mình thấy cái điều đó rất là quan trọng, vì mọi người hay mỗi lần thay đổi là sẽ ngại thay đổi, nhưng mà nếu như nó thực sự cần thiết thì hãy chuẩn bị tâm lý và luôn luôn thay đổi theo hoàn cảnh. Các bạn trẻ hiện nay có một cái lợi thế rất lớn, đó là các bạn có được cái nguồn lực và cũng như là cái sự tiếp cận về mặt thông tin nhiều hơn so với giai đoạn trước, nhờ vào sự phát triển về mặt công nghệ, và nó cũng là một cái yếu tố cho các bạn có nhiều ước mơ hơn. Tuy nhiên thì những cái cơ hội nó cũng đến với những cái thách thức đi kèm. Vậy thì không biết là Thu Hà và Phương Uyên có gửi gắm gì đến cho các bạn, đặc biệt là các bạn sinh viên đang còn loay hoay với những cái ước mơ của mình và một cái thực tế cũng gọi là hứa hẹn nhiều cơ hội nhưng cũng đầy ắp những thử thách hay không? Mình nghĩ là tuổi trẻ có những ước mơ thì rất là tốt, nhưng mà mình cũng đừng nên loay hoay mơ mộng quá lâu mà mình quên được đi cái thực tế. Hãy xác định được rõ cái mục tiêu mà mình muốn đi, và càng cụ thể càng tốt thì mình mới hành động được để mà những cái ước mơ đó trở thành hiện thực. Thực tế là bạn sẽ phải đối mặt với những khó khăn và những thách thức, sẽ bị chán nản, nhưng mà nhờ có những cái khó khăn đó mà mình sẽ giúp bản thân trưởng thành hơn. Và từ những cái học hỏi mà những cái sai lầm trong cái thất bại của mình sẽ giúp cho chúng ta có những cái sự thay đổi, cái sự phát triển hơn cho bản thân từ những cái việc nhỏ nhặt, chứ đừng mơ mộng quá những cái việc lớn lao. Và cuối cùng là hãy xây dựng một cái kế hoạch thực tế dựa trên cái mục tiêu mà mình mong muốn là gì, càng cụ thể càng tốt. Và hãy luôn sẵn sàng để thay đổi khi cần thiết. Và nếu như dám nghĩ thì các bạn hãy cứ dám làm, dám nghĩ, dám làm và dám thử thôi. Đừng có sợ là mình làm có được hay không, hay là có thất bại hay không. Bởi vì mình cứ làm đi rồi sẽ có kết quả, mình đi rồi sẽ đến. Cảm ơn Phương Uyên và Thu Hà ngày hôm nay đã đến với 30 and Beyond và chia sẻ những câu chuyện rất thú vị, và cũng như là gửi gắm đến các bạn trẻ những lời nhắn nhủ rất là ý nghĩa. Và cũng cảm ơn các bạn khán giả đã quan tâm dành thời gian theo dõi 30 and Beyond, tuổi 30 và hơn thế nữa. Các bạn đừng quên tiếp tục theo dõi và đón chờ xem những vị khách mời rất là đặc biệt trong những số tiếp theo nhé.